Rồi, xin chào các bạn. Clip này thì mình sẽ bắt đầu qua chế độ thu âm nha. Mình thu âm kỹ hơn để cho cái chất lượng âm thanh nó được tốt hơn, như các bạn nghe có thể rõ hơn về những cây đàn. Thì hôm nay cây này là cây BK3 nha, mình sẽ quay cây BK3. Rồi, cảm ơn các bạn. Nếu mà các bạn nghe cái chất lượng âm thanh tốt hơn, thấy ok hơn thì có gì để lại cho mình một số comment ở dưới phần bình luận nha. Rồi, xin cảm ơn các bạn rất là nhiều.